Xin chào bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một từ trường trong năng lượng con số, đó là từ trường lục sát. Từ trường mang tính âm, đại diện cho phái đẹp, cho phụ nữ. Và khi những người phụ nữ có được cái từ trường lục sát này, thường sẽ là người rất là xinh đẹp, khéo léo, thích trưng diện quần áo, thích làm đẹp, thích dùng nước hoa. Họ rất là chau chuốt cho bản thân, ngoại hình khá là ưa nhìn. Còn đàn ông có cái từ trường lục sát này, họ cũng rất chỉnh chu cho bản thân, biết chăm sóc ngoại hình, đặc biệt rất là thu hút người khác phái. Là những cặp số nào trong dãy số điện thoại? Đó là cặp số 166174473883 và 2992. Bạn có đang sử dụng những dãy số này hay không? Hãy comment cho mình nhé.